Thưa quý vị, chèo thuyền kayak là trò chơi đang được nhiều khu du lịch khai thác như là một dịch vụ vui chơi giải trí dành cho du khách. Vâng, đặc biệt là giữa không gian sóng nước mênh mông mà được nghe tiếng phả nước của mái chèo kayak và cảm nhận cái không khí thiên nhiên rất là nên thơ như thế này. Vâng, và vì vậy thì điểm đến cuối tuần ngày hôm nay xin mời quý vị cùng đến với một không gian như thế. Miền Bắc mùa này đang trong tiết trời đông lạnh nhưng vẫn có nhiều du khách đến Flamingo Đại Lải để trải nghiệm dịch vụ chèo thuyền kayak. Môn thể thao này không mới nhưng chưa thật phổ biến đối với người Việt Nam. Khác với vận động viên chèo thuyền chuyên nghiệp, người chơi kayak tỏ ra khá nhàn nhã và thư thái. Sau vài vòng chèo, họ có thể dừng thuyền hòa mình vào thiên nhiên, chiêm ngưỡng không gian bao la hồ Đại Lải. Thực ra là lần đầu chơi kayak cũng cảm thấy cũng khá là khó khăn, bởi vì mình không biết cách điều khiển cái cần lái như nào, không biết cách quay trái quay phải như nào. Nhưng mà may quá là hôm nay có sự hướng dẫn của các anh làm ở Flamingo Beach Club, các anh rất là nhiệt tình và hướng dẫn, thì mình sau một hồi vật lộn thì mình cũng biết là cách quay trái quay phải và cách sử dụng, cách chơi kayak như thế nào. Vâng, vừa rồi thì tôi đã được anh Nguyễn Văn Quỳnh, phụ trách câu lạc bộ thuyền tại Beach Club của Flamingo Đại Lải hướng dẫn cho một vài những kỹ thuật cơ bản để có thể chèo thuyền kayak. Chỉ với một chiếc áo phao như thế này và một vài những cái thao tác cơ bản mà người chưa bao giờ chèo thuyền kayak như tôi cũng đã có thể điều khiển được con thuyền này. Môn thể thao chèo thuyền kayak là cái môn thể thao khách hàng sử dụng nhiều nhất. Và khi sử dụng thuyền kayak thì được hòa mình vào với cái môn thể thao này, mọi người được chèo và được vận động toàn bộ cơ thể. Môn thể thao kayak sẽ giúp rất là tốt cho sức khỏe. Không chỉ nổi tiếng với những dịch vụ du thuyền tại Beach Club, Flamingo Đại Lải còn cuốn hút du khách bởi quần thể thiên nhiên sinh thái vô cùng đặc sắc, trải dài trên diện tích 123 ha. Đây là tổ hợp sinh thái nghỉ dưỡng cao cấp với hệ thống các đảo, hồ, sông suối, hài hòa giữa quần thể rừng thông đẹp nhất Việt Nam. Chính tại khu vực ngoài trời Beach Club sẽ là nơi diễn ra những hoạt động văn hóa dân gian trong chương trình Xuân đặc biệt chào đón Tết Nguyên đán 2015. Chúng tôi đang có kế hoạch là sẽ mở ra một hội xuân truyền thống của Việt Nam ở tại khu vực câu lạc bộ bãi biển, gồm có tất cả các trò chơi dân gian, các trò chơi mà tưởng chừng như là chúng ta đến những cái thế hệ trẻ bây giờ người ta chỉ có thể đọc được ở trong sách giáo khoa hoặc được đọc ở trong các cái tạp chí nào đó mà thôi, rất là cổ xưa. Ví dụ như là những cái trò như là ném còn, ví dụ như là cái việc là chúng tôi trồng cái cây nêu. Với những lợi thế về cảnh quan thiên nhiên và chất lượng dịch vụ, Flamingo Đại Lải Resort đã được bình chọn trong top 10 khách sạn và resort đẳng cấp nhất toàn cầu trong năm 2014 bởi tạp chí kiến trúc hàng đầu thế giới Design Boom.